Xin được chào mừng quý vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải mã tình yêu. Quý vị và các bạn thân mến, hy vọng rằng những cặp đôi nào trong tuần qua đang yêu nhau thì tình yêu sẽ thêm nồng thắm. Còn những ai đang FA thì chắc chắn là các bạn cũng sẽ sớm tìm được tình yêu của mình mà thôi. Dù bạn có là ai thì bạn cũng cần phải xem chương trình Giải mã tình yêu, bởi vì chúng tôi luôn luôn có rất nhiều những cái câu chuyện thú vị đến từ chính cô gái xinh đẹp của chúng ta. Còn lại là rất nhiều gương mặt quen thuộc mà các bạn cũng đã biết rồi. Còn bên đây chính là hai chàng soái ca của chúng ta là GA Nguyễn và B-Max. Và chúng ta ngày hôm nay cũng có một chàng trai không biết dùng từ soái ca có đúng hay không. Thử nhìn coi nha. Chàng trai đó là ai nha. Xin mời diễn viên Hứa Minh Đạt. Chào mọi người, chào mọi người. Chào quý khán giả. Anh Đạt ở đây ạ. Người ta cũng xoái lắm cái chứ này bộ. có đủ chuẩn soái ca của chị chưa chị Phương? Không này hề ca chứ xoái Dạ ca. đúng rồi. Xoái chứ bộ. Anh hôm nay em thấy anh đẹp nhất luôn, từ trước tới giờ em được làm việc với anh ấy. Wow. Người thiếu ngủ hay là nhậu gì chưa vậy? Hôm nay anh mặc vest những cái đẹp, rất là đẹp lắm. Rồi, rất là cảm ơn anh Đạt. mà. Anh Đạt có muốn chia sẻ cái điều gì khi mà tham gia chương trình ngày hôm nay không ạ? Đây là lần đầu tiên Hứa Minh Đạt tham gia chương trình Giải mã tình yêu. Không biết tình yêu giải mã thế nào thì em chỉ anh chứ giờ anh không biết gì luôn. Anh giải sao? Anh phải là người chỉ tụi em chứ, anh là coi như là hoa đã có chủ mà trong đó còn có thêm mấy cái bông nhỏ nhỏ xung quanh nữa. Anh giải sao mình có mấy trái banh luôn đó. Được thì từ từ mình giải mã thôi, phải chủ đề. Cảm ơn Đạt rất là nhiều, mời anh Đạt vào chỗ ngồi ạ. Rồi, ngày hôm nay sẽ là một cái chủ đề mà cá nhân Bảo không biết rằng nên gọi là thú vị hay là mắc cười nữa. Bởi vì đây chính là cái chủ đề liên quan tới cái chuyện mà là chi tiêu của hai người trong tình yêu. Và đó chính là cái chuyện là khác biệt giữa sự tiết kiệm và keo kiệt trong tình yêu. Chắc hẳn là có nhiều câu chuyện để kể em đây. Thôi thì bây giờ đến với câu chuyện đầu tiên ngày hôm nay ạ. Câu chuyện đầu tiên đó là dùng được mới mua, dùng được mà không mua là đồ keo kiệt. Xin chào mọi người, mình là Miko Lan Trinh và Miko sẽ chia sẻ câu chuyện này ha. Là đối với Miko á, Miko tự cho rằng, tự quy định rằng mình là một cô gái biết suy nghĩ. Tôi là một cái chuẩn để tôi quy định nó là món đồ đúng đắn để mua rồi. Mà anh từ chối thì ok, anh phải đưa ra một cái lý do chính đáng, còn nếu mà không thì có nghĩa là anh đã keo kiệt. Là bạn nghĩ cho người ta đúng không? Dạ, tại vì Trinh không bao giờ mua đồ mắc tiền hết. Trinh không phải là một cô gái thích hàng hiệu. Trinh chỉ cần những cái món mà Trinh thực sự nghĩ nó cần thiết thôi, cho mình hoặc là cho người ta luôn. Và khi mà mua cái món đồ đó tôi cũng nghĩ là người ta có khả năng mua được hay không rồi. Nên có nghĩa là Trinh là một cô gái sắp xếp hết cho người ta rồi đó, người ta chỉ cần bỏ tiền ra người ta mua thôi, mà người ta không mua người ta keo. Thì đó thì bây giờ là Trinh đã chỉ định là cái này dùng được là mua. Thì bây giờ ai là xui lắm mới làm bạn trai em luôn á. Dạ em chỉ. Anh ơi, chiếc xe 2 cửa này dùng được đó, mua đi anh, không mua là keo kiệt. Không, bây giờ cụ thể nè, bây giờ Trinh nói đi cái món gì mà Trinh nghĩ là người ta có thể mua được mà Trinh cần dùng. Trinh cũng muốn chia sẻ với mọi người luôn là hiện tại bạn trai của Trinh là người kiếm được ít tiền hơn Trinh. Nên khi mà Trinh có những cái mong muốn nào mà Trinh thấy là nó hơi quá xa xỉ, Trinh sẽ là người trả. Nhưng nếu mà tới cái chỗ này em biết, em nghĩ trong đầu em biết là anh có thể trả được thì em mong muốn anh là người trả cái món đồ đó cho em. Nhưng mà nếu mình Trinh sẽ nói với người ta như thế nào? Mình sẽ không có nói gì đâu, mình sẽ không trả vậy thôi à, là người ta biết người ta trả. Là coi như là cứ ra, coi như là đi vô một cái shop xong rồi thấy là một đôi giày đẹp quá, anh ơi đôi giày đẹp quá, anh ơi em thích đôi giày, em thích đôi giày, là mặc thì người ta phải tự trả. Dạ, rất là dễ hiểu. Còn nếu như mà Trinh đi phăm vô cái shop đó, Trinh cầm đôi giày đó, Trinh tự trả tiền thì người ta cũng hiểu luôn. Hiểu sao? Hiểu là cái đó giá trị không cần phải mua cho mà dạ. Còn anh Đạt nói em thích cái xe 2 cửa thì em đã nói ngay từ đầu rồi. Em tự mặc định em là cái chuẩn mà em thấy cái nó hợp lý em mới kêu người ta mua, chứ em sẽ không đưa ra một cái món đồ mắc tiền quá rồi mà em vòi vĩnh người ta, là không có chuyện đó. Cái này chỉ thể bên chị Trinh, tại vì chỉ biết tính chị Trinh. Chị Trinh là người phải nói là rất là chính xác trong một số cái sự lựa chọn. Tức là khi nào mà mua cái gì á tức là không phải là người quá đáng đòi hỏi, mà là phải cân nhắc trước khi mà đưa ra cái gì đó, ngay cả cho bản thân và cho bạn trai luôn. Nhưng mà cái mindset tiết kiệm của đàn ông phụ nữ nó khác nhau lắm.
Thì đàn ông thấy là trời em có nhiều quá rồi thì em mua làm chi, thôi đừng mua. Đàn ông chỉ nghĩ vậy thôi chứ không phải là không có tiền. Bà nói rất đúng nha. Chi cũng có rất là nhiều người bạn nam đã từng hỏi Chi là em, tại sao phụ nữ có bao nhiêu cái túi vẫn không đủ, hoặc là có bao nhiêu bộ váy, hoặc có bao nhiêu đôi giày mà mua thêm một đôi vẫn thấy vui. Thì ủa cái chuyện đó đâu có gì đâu mà phải thắc mắc trời. Đúng không? Phải thắc mắc gì Phải đúng thắc không? mắc chứ sao có gì Vậy mà đâu. rất nhiều bạn thắc mắc điều đó, trong khi mình cũng không biết Không bao giải giờ thích nghe sao. bên Nam nói, nghe bên Nam nói đi. Trinh nghĩ chính các anh cũng có rất nhiều giày. Dạo gần đây là Trinh thấy các anh là thích Tùy giày, người sưu tầm mà anh giày thích giày sneaker, đó. là nhiều giày. Lấy cái ví dụ điển hình luôn là anh đang thắc mắc là vợ anh á là đi ra đường xong mua cái bóp nhỏ, thấy đẹp quá mua bóp nhỏ, xong mua bóp nhỏ xong là phải về phải mua cái bóp lớn, cái đừng bóp nhỏ. Xong mua bóp lớn được bóp nhỏ xong bự hoành tráng bự quá, xong cầm cái bóp bự ra đường em sợ người ta giật quá, phải đánh lạc hướng người ta, là cuối cùng cất mấy bóp đó nhà, xách bịch ni lông ra đường để cho khỏi để ý. Mà mua bóp để trong nhà anh cũng không hiểu được vấn đề là gì luôn á. Mà mua bóp trứng ngà quá chừng luôn. Mang ni lông là tại anh thuận miệng nói thật cái túi giấy, cái túi giấy và đựng mấy bịch dài đồ đựng đem ra đường vậy. Anh nhưng mà tới lúc đó anh có thể nói, và khi đó chị sẽ thấy là chị mua hố Thì bán lại. đó. Ông bán lại được nhưng mà không có phạm lại cái sai lầm đó nữa. Rồi mình sẽ bàn tiếp để coi là liệu rằng là những cái tình huống mà Trinh vừa đưa ra nó phải là keo kiệt hay không, hay là tiết kiệm nha. Câu chuyện thứ hai. Chia 2, chia 4, chia mấy mới đủ? Sao lúc nào cũng khó hiểu vậy Mai Bích Trâm? Em giơ tay nhẹ nhẹ, trên này nó cao. Hả? Mấy người mà có chung chỉ Mai kỳ quá ha. Rồi ai trước nè? Dạ em xin kể trước ạ. Rồi mời em. Không phải câu chuyện của em, là câu chuyện của bạn. Hai người đó đã quen nhau được 1 năm rưỡi. Thì trong mọi cái cuộc đi chơi hay gì đó là đều share ra. Thì quen rồi xem đó là chuyện bình thường thôi à. Có một cái dịp đặc biệt hơn nữa là sinh nhật của cái bạn này, bạn của cái bạn gái. Thì một nhóm đi chơi chung với nhau. Khi mà tính là mua bánh để làm cho cái bạn kia bất ngờ, thì bạn nam này á, mới là xung phong, mới bảo là thôi để anh đi mua bánh kem cho. Nhưng mà sau đó là khi mà mua về á thì là đưa hóa đơn bắt share ra. Là bắt bạn gái share ra chứ không phải là kêu tất cả mọi người cùng share hả? Dạ. Kiểu Là chỉ có là hai người đó mua xong rồi tự share với nhau. dạ đúng rồi. Mà trong cái bạn nam đó kinh tế sao, ý là bạn đó có kiểu như là có làm ra tiền không hay là cũng làm ra tiền mà. làm ra tiền gì rõ ràng là Thế thì quá đáng luôn á. Nhận thấy là thời buổi ngày nay thì ai cũng đi làm, ai cũng kiếm tiền đúng không? Thì cái chuyện mình share là chuyện công bằng thôi. Nhưng mà cái vấn đề của bé Trâm này, nhà hỏi là hai bạn đó quen nhau gần 1 năm không? Dạ quen nhau 1 năm rưỡi. 1 năm rưỡi đúng không? Chứng tỏ nó đã có một thời gian dài và họ đã diễn ra cái chuyện đó hàng ngày rồi. Cái Nhã muốn nói đây, đề cập đến đây đó là thói quen á. Tại vì nếu như ngay từ đầu mình không đề cập cái chuyện đó ra với người ta, ngay từ đầu cho người ta biết là mình không thích chuyện đó, và ngay từ đầu những cái thói quen đó không được nói trước, thì người ta sẽ mặc định đó là chuyện bình thường. Cho nên nó sẽ được lặp đi lặp lại tới một cái mức độ là nó bình thường hóa cái vấn đề đó luôn. Cho nên họ sẽ nghĩ là cái chuyện share là chuyện bình thường lắm. Cho đến khi mà nhiều chuyện quá thì cái cô kia cổ bị ức chế, cổ mới tức. Và cô cảm thấy bị sốc, bị buồn và muốn chia tay kiểu vậy. Cho nên cái điều quan trọng vẫn là mình phải nói cho người ta biết ngay từ đầu cái điều Thật mình là muốn trước hay đó không đã muốn. không vui rồi. Chị Phương, gì có giống cái trường hợp của Bích Trâm không? Giống mà khác. Giống đầu tiên là câu chuyện này là cũng là câu chuyện của một người bạn của chị. Nhưng mà nó hơi khác ở chỗ như này là tại vì chơi chung với nhau thì chẳng hạn như là hai cặp đi chơi đi, chị với bạn trai chị thì cô bé đó với lại bạn trai cô bé cũng đi chơi thì thường hay là diễn về xong hẹn nhau đi ăn uống. Nhưng mà tự nhiên một lúc nào đó cái chị cho phát hiện ra là đi 10 lần thì cả 10 lần là bạn trai chị trả. Kiểu như vậy á, mà người kia vẫn bình thường, chả bao giờ có lên tiếng một lần nào cả. Thì tự nhiên chị cảm thấy rất là hay. Thế là một lần đi ăn với nhau bình thường, cái chị nói ok bữa tiệc hôm nay mình chia 4. Bạn trai chị cũng hết hồn luôn á, nhưng mà chị cảm thấy như vậy và chị muốn như vậy. Thì bên kia cũng bị lặng im luôn, mặc đơ hết vài giây rồi cũng gượng ép rồi cũng rút tiền ra chia 4 kiểu như vậy á. Cái gì phải nói từ ngay từ đầu tiên mới bắt đầu đi chơi. Nếu không thì sẽ tạo thành thói quen người ta mặc định vậy luôn. Rồi, ok. Câu chuyện tiếp theo. Son túi ví quần áo em thích gì anh vẽ ra cho. Ai là tâm hồn lãng mạn. Cô gái nào mà may mắn như vậy. Câu chuyện này là của Misa. Thật ra thì bạn trai cũ của em là họa sĩ. Khi mà coi chương trình này rồi thì đừng có giận Misa nha. Cũng đã nói rất nhiều lần với nhau rồi. Thì bạn này là họa sĩ thì cứ lúc mà mới quen xong gia đình cũng rất là khá giả, mà bạn nó cũng kiếm được tiền.
Lúc đầu quen nhau, cái món quà đầu tiên tặng được một bộ quần áo Zara. Khi bạn nói bạn đi qua bên Singapore, bạn nhận bằng tốt nghiệp, bạn tặng mua nguyên bộ đồ Zara bạn tặng. Xong trong cái hộp đó kèm theo một cái hình là con mèo mặc cái bộ đồ đó. Và sau cái đó món quà đầu tiên, mà những món quà sau chỉ còn hình vẽ thôi, không còn món quà. Rồi có nghĩa là chỉ có đúng một món quà đó hả? Nếu mà nhiều lắm thì có thể được một cái bó hoa. Thì bạn đó bạn vẽ, nhưng mà những cái hình vẽ là bạn lấy những cái hình mà hai đứa chụp chung với nhau, xong bạn đó sẽ vẽ lại, xong rồi ghi giống như làm một cái thiệp ở xong phía sau viết cái lời chúc. Thì lúc đầu em thấy rất là dễ thương, nhìn cái hình đó là mình thấy là kiểu mà xao xuyến cảm động liền rồi. Nhưng mà dần dần chắc cỡ đâu hả 3-4 tháng sau gì đó, sau nói chung là qua mấy cái đợt lễ, em bắt đầu cảm thấy khó chịu, bởi vì cứ mỗi đợt lễ như vậy là thí dụ như lễ tình nhân đi, là trời ơi em bắt đầu em cuống cuồng lên, em đi mua quà, em mua xong rồi coi size áo, size giày kiểu gì em bí mật em mua, em tặng cho người ta rất là nhiều đồ. Xong cuối cùng mình nhận lại có một cái thiệp thôi, rất là bực mình, tại vì dù sao mình cũng là con gái thì em giống chị Miko á, tức là em cũng đã gợi ý từ trước ngày lễ em gợi ý rồi, và em biết là cái món quà đó hợp lý, em sử dụng được, và cái số tiền đó bạn trả được thì em mới gợi ý cho bạn đó. Mà dần dần em cảm thấy là trời ơi, mình cũng muốn được tặng quà lại chứ bội, mình đâu mỗi cái thiệp này không thì không có vui. Đúng rồi. Không, anh nghĩ người thiếu tinh tế đây là em đó. Tại vì đôi khi trong cái thiệp vẽ đó nó có một cái bí mật gì đó, em hiểu không? Trời ơi, em y chang, anh xử lý y chang anh luôn á. Đây mở hộp quà ra, em ngồi em xăm sao từng chút một, em coi là nhiều khi có cái code nào đó không, có cái code mua hàng nào đó ở đó, hay là có cái gì bí mật trong đó không. Mà cuối cùng là chỉ là một cái tấm thiệp vậy thôi. Cô chờ là đó không? Xong em cứ là em bực mình quá, em mới cãi lộn bạn đó. Em nói là sao kỳ vậy, thôi mốt đừng vẽ nữa, vậy nó đủ rồi, để đủ in lên cuốn lịch được rồi. Giờ tặng quà đi, thích cái này con gái mà thích son, thích này kia, xong mua tặng. Cái xong bạn nó nói rằng là thôi tặng những cái đó đâu có tấm lòng bằng vẽ thiệp. Nhân nghĩ đó là một cách thể hiện tình cảm mà bạn ấy thích vậy thôi. Đúng rồi. Tại vì nó bị quá. Không là quá thì mình chọn đi, mình chọn cái nào là tiết kiệm. Ai nghĩ đây là tiết kiệm? Kìa, thật ra là tiết kiệm keyboard mà cũng mong manh lắm anh ạ. Thì đúng rồi, cái ranh giới nó mong manh. Nhưng mà cái kết của câu chuyện này là sau khoảng bắt đầu 2 năm thì mới thấy rằng là thôi chấp nhận vậy đi. Em quan sát thấy rằng là bạn đó mỗi vào những cái ngày lễ bạn đó cũng tặng mẹ bạn đó y chang như vậy, cũng vẽ một cái món quà tặng cho mẹ, và mình thấy rằng là thật sự là cái cách mà bạn đó nhìn về một cái khía cạnh một cái món quà tặng thì đó là cái chân tình. Bạn đó ngồi vẽ loay hoay những cái bức tranh đó là cũng phải mất 2-3 tuần hơn á, chứ không phải là ngồi soạt cái là vẽ ra được. Vẽ tranh thì đó là cái cách mà bạn đó muốn đưa cái tình cảm vào trong cái tấm ảnh đó. Bây giờ mình thử đi, bây giờ mình đi được mấy câu chuyện rồi, mình thử phân tích coi là tiết kiệm với keyboard thì đó cái ranh giới nó mong manh lắm luôn á. Đối với người này có thể tiết kiệm, mà đối với người kia là nó bị kiết á. Vậy Trinh định nghĩa như vậy, không biết mọi người có đồng ý không? Có nghĩa là tiết kiệm hay keyboard, ranh giới là không làm cho người kia cảm thấy khó chịu. Đây là sự quy định giữa hai người. Ở trường hợp của Misa là bạn đã khó chịu rồi, bạn đã gợi ý những món quà rồi, mà anh chàng kia vẫn làm theo ý mình thôi, không có theo ý của cô gái, thì cái đó là keyboard. Đúng rồi. Đúng không? Nếu đã được gợi ý nhưng mà lại không làm thì đấy là keyboard. Em nghĩ là cái bạn của em cũng không hẳn là keyboard đâu, tại vì không tặng quà thôi, nhưng mà dắt đi ăn bữa ăn tới 2-3 triệu 5 triệu lần thì cũng tùy. Thay đổi. Cho nên là bây giờ nghĩ lại bây giờ kết luận là vậy nè. Kết luận đi, bây giờ mình kết luận. Bây giờ kết luận là tiết kiệm hay là keyboard là tùy theo đối phương thôi. Khi mà còn thương á thì kêu là tiết kiệm, lúc mà hết thương rồi kêu Vậy rồi, nó là vậy á. Không theo em nha, ví dụ như tiết kiệm á là biết bạn gái mình thích cái ví thì tiết kiệm sẽ mua cái ví ít tiền nhưng mà vẫn tặng, còn keyboard là không tặng luôn. Có thể tiết kiệm sẽ nói thêm câu là bây giờ anh đang hết tiền rồi, anh tặng em cái này, mai mốt có tiền anh tặng em cái mắc hơn, ví dụ vậy là tiết kiệm. Còn keyboard là em thích đúng không, kệ em, anh vẽ ra cho đó. Khó ha, chứ mình cứ tiếp tục đi, thì lát hồi cuối cùng mình sẽ kết luận xem là thế nào là tiết kiệm, thế nào là keyboard nhé. Câu chuyện thứ tư, thổi phạt xe ai thì người đó đóng tiền. Câu chuyện này là thiệt câu chuyện của Trinh luôn. Người yêu cũ một ca sĩ nổi tiếng người Bắc. Ai? No. Nói vậy là cả nước này biết rồi, cần gì hỏi ai. Trong 1 năm quen nhau là chưa bao giờ đi vô được một cái hàng quán nào cho đàng hoàng.
thì mỗi lần ngồi đi đâu? Ra Bắc thì ngồi lề đường uống một ly trà. Cái đó là thói quen của người Bắc thì cũng bình thường đi ha. Nhưng mà vào Nam á thì Trinh sẽ, lúc đó Trinh lái xe máy thì Trinh lại lấy xe ra sân bay đón, xong rồi bạn đó cũng sẽ lấy xe máy của Trinh đi trong Nam. Thì cái hôm đó là chở Trinh để đi ra sân bay cho bạn bay về Hà Nội thì bị công an thổi. Xong rồi đứng xuống thì lại đứng chần chờ và đợi Trinh trả tiền. Trinh là người được chở, đợi Trinh trả tiền. Thế đó là giống như giọt nước tràn ly, cái Trinh trả tiền lần đó, nhưng mà Trinh xác định là ok. Nhưng mà Trinh không biết cái trước đó hả? Trước đó người ta có những cái biểu hiện gì như vậy không? Không có biểu hiện gì hết, có nghĩa là người ta không tặng quà gì hết, người ta cũng không có dẫn Trinh đi ăn uống gì sang trọng, nhưng mà Trinh xem đó là Trinh không có đặt ra cái đó là quá mức á. Với lại yêu xa thì số lần gặp nhau cũng không được nhiều. Thì Trinh nghĩ Trinh nó không có phải là quá cái mức chịu đựng của Trinh, nhưng tới cái lúc mà bị thổi phạt xe này nè, giờ là xác định. Trinh có khi nào lúc đó trong túi hết tiền không? Trinh không xác định. Nổi tiếng mà anh. Đôi lúc nó hết tiền. Ai từ đầu đến cuối thì không đi ăn uống hàng quán gì hết. 1 năm trời đó. 1 năm trời không làm gì hết. Hàng quán không có được những bữa ăn 3 triệu 5 triệu như Misa đâu. Đúng rồi. Đi ăn lề đường thôi. Nhưng mà tôi nghĩ cũng không tới nổi 200-300 ngàn trong túi không có, đúng không? Là có khi nào thì là mới đề cập đó. Anh ấy muốn chia tay mà giả bộ làm vậy? Đạt vô hay quá, Đạt cái ghế định của anh, cái suy nghĩ có lý. Như thế thì lại chất. Nếu như mà không có tiền thì cũng có thể nói nhỏ với nhau. Còn nếu mà không nói mà không trả như thế thì là hơi quá rồi. Thì tức là nó đã có một lý do, một là muốn chia tay thật, còn hai là tao không thích đây, tao không trả đây. Nhiều Nhưng khi mà phải sẽ là người yêu là vì ai? Vì ai mà bị phạt tiền? Vì ai? Vì trên cái chuyến xe đó là Miko có xúi không? Anh cái này ngược chiều em ơi. Người ta đang chạy xe, em lo cho. Không, em lại nghĩ gì lúc mà tại vì do Lan Trinh người ta đang chạy xe gì mà Trinh có những cái động tác ở trên xe, anh hiểu không? Người ta bị mất tập trung. Nó không có chú ý đến. Sao bảo làm vậy? Không, em nghĩ mà anh không bạn Trinh. Không, tại em tính bạn em gì hiểu không? Không, mà thật ra là Bảo nói vậy thôi, chứ Bảo thấy cái trường hợp đó là ki bo. Vậy thôi, Bảo tự chốt luôn. Câu chuyện tiếp theo. Thích thể hiện nhưng lại thiếu lực. Rồi. Ai câu gì đừng có hay vậy? Chuyện của Nhã. Mời Kim Nhã. Cái chuyện này không biết nói làm sao ta. Để Nhã muốn hỏi mấy bạn nam trước nè. Khi mà mình thích một người mà mình để ý tới một người thì mình sẽ thường xuyên tương tác với người đó trên mạng xã hội và tin nhắn này nọ, đúng không? Rồi mời mình đi chơi nữa thì phải là để ý quan tâm tới mình thì mới làm điều đó chứ, đúng không? Thì Nhã cũng nghĩ là bạn này cũng phải để ý mình hơn mức bình thường thì mới như vậy. Thì bạn có mời đi chơi rất là nhiều lần thì Nhã từ chối hết. Tới cái lần đó thì Nhã thấy là bạn kêu là đi sinh nhật của bạn ấy mời. Thế là thôi mình nghĩ thôi, hôm nay sinh nhật người ta mà mình từ chối nữa thì kỳ lắm, thôi mình đồng ý. Thế là Nhã đồng ý thì bạn ấy bảo là lên nhanh lên nha, tầng 52 Bistecco, nói là bàn của mình đó, mình đã đặt rồi. Cái mình tung tăng mình chạy lên trên đó. Thấy vô cái bàn nguyên một đám bạn ngồi, có đông người ngồi lắm, ngồi cái view cũng đẹp lắm. Cái xong mình vô mình ngồi xuống, cái bạn order nhiệt tình lắm, mấy bạn cứ gọi đi gọi thoải mái, gọi nhiều lên, gọi đi, muốn ăn gì uống gì cứ gọi. Mình cũng gọi, cái mình thấy có cái gì đó hơi bất thường. Tại vì thấy mấy đứa bạn kia ngồi khép nép đó, không có đứa nào dám gọi nhiều hết á. Có một mình là hùng hổ mình gọi thôi. Xong cái mình thấy ủa có cái gì đó không được đúng lắm ở đây. Cái rồi thấy cái bạn ấy bảo là mình đặt được bàn ở đây là bởi vì mình có người quen ở đây. Bạn quen ai vậy? Nhã hỏi là bạn quen ai vậy? Đây, bạn phục vụ đang đứng đằng sau. Ồ, quen lớn quá. Ồ vậy hả? Cái xong rồi cái lúc mà sau cái bạn phục vụ đó order mà kiểu giống như là bị sai món nước của cái bàn khác, cái mới qua đây khều bạn: ê mày, tao lỡ lấy sai món nước rồi, bàn mày uống giùm tao ly này. Ok mày đưa đây, trời cái gì, một ly nước bỏ vô đây. Bỏ vô xong rồi sao nữa. Một lúc sau đứng dậy, mấy bạn ai uống gì ăn gì tự trả nha. Nói vậy đó, nói nguyên bàn luôn. Rồi xong cái ly mà hồi nãy bạn nhận từ cái người bạn order mà ở bàn khác mà nhận hùng hổ như vậy, khều đứa bên cạnh: ê cái ly này nãy mày uống á, mày trả luôn nha chứ tao không có tiền đâu. Trời cái gì vậy trời. Cái xong mà cái lúc đó người bạn kia kêu mày không có tiền hả? Cái xong rút cái tao mang có mấy trăm ngàn đủ cái ly của tao thôi à. Trời ơi.
Trời ơi, kỳ lắm luôn á, em chắc độ đậu quần luôn. Có nói cái chữ là bản mời không? có mời đi ăn sinh nhật. Hay là bạn xác định là mời nhưng mà mọi người lên cùng chung vui? Mời đến chỗ đấy thôi. Hay là bạn đã đúng rồi, vui hay là chi vui? bạn đã được tặng quà đó anh, cho nên là bạn đã phủ đầu trước luôn. Không, lên là phủ đầu luôn, kêu là quà đâu đưa đây. Trời. Lên là đã đòi quà trước rồi. Gì vậy? Con trai nhiều gì nữa? Không có quà nên phải share à? Ai lên đó thì cũng sẽ tặng một món quà nhỏ nhỏ mà, kiểu vậy. Hơn là chị không dính đó. Còn một cái chuyện nữa nha, đó là bạn ấy ngồi ở một cái chỗ đó thì chắc là mọi người lên trên đó là cũng biết là cái khu vực đó là khá là sang trọng đúng không? Mà bạn ấy ngồi vỗ đùi bem bép xong rồi to tiếng nói chuyện ồn ào mà kiểu mọi người đều quay lại nhìn. Quay lại nhìn mà người ta đâu có ý kiến làm gì, người ta quay lại người ta nhìn vậy thôi. Cái xong mà Nhã mới nói là Nhã nói bạn nghe nè, nếu mà bạn thích cái phong thái hồn nhiên tự nhiên như vậy á, tại sao bạn không ngồi ở cái tầng trệt ở phía dưới á? Mà bạn lên tới tầng 52 bạn ngồi. Nhã nói vậy luôn hả? Nhã nói thẳng luôn, tại vì lúc đó là Nhã bực mình rồi. Lúc đó là Nhã bực rồi, tại vì mọi người xung quanh mấy trăm ngàn gì trời. tại vì mọi người nhìn mình, cái đó là văn minh chứ không phải là cái gì hết. Thì mình phải biết là mình ở cái không gian nào thì mình phải phù hợp. Còn nếu mà mình không thích như vậy thì mình xuống dưới mình ngồi. Cái bạn nói không, ngồi trên này mới đẹp, ngồi trên này ngắm hoàng hôn. Kệ bạn. Giống như là một cái kiểu mà hẹn nhau cùng gặp vậy đó. Thì tất nhiên hẹn nhau cùng gặp mà mỗi người tự trả phần ăn của mình thì cũng đúng. Chỉ có điều rằng là chắc hẹn khó quá cho nên phải bịa ra một cái lý do là sinh nhật của mình. Tại sao không chọn nơi khác lại Mình chọn cứ nghĩ tốt cho người ta đi để mình bị đỡ bị nghiệt đúng Thể không? hiện ra vẻ giàu. Nhưng mà mình chỉ xét là tình yêu thôi. Còn cái Nhã với các bạn đó chưa phải là yêu. Trong tình yêu á, cái tiết kiệm và keyboard á, em nghĩ nó như thế này. Tức là thí dụ như là người bạn nữ mua cho người bạn nam rất là nhiều món quà. Tức là người bạn nữ chủ động thích và tặng quà cho người bạn nam, thì người bạn nam cũng phải biết ý, tức là tặng lại. Tất nhiên là cái giá trị ít nhất em nghĩ là phải tương đương, chứ đừng có thấp hơn. Thấp hơn là em thấy có vấn đề rồi. Tại vì người bạn nữ họ đâu có tiếc đâu. Họ như Misa, em tặng cho bạn trai của em rất là quần áo này kia, thì bạn trai nhìn như vậy chẳng lẽ bây giờ cứ thấy cô bạn gái mình tặng cho mình quà rồi mình không tặng lại, thì chứng tỏ là cái bạn đó là bạn keyboard chứ không phải là bạn có cái sở thích là bạn tặng những cái bức vẽ. Rồi, nhưng mà cái chuyện của Nhã, người đó Nhã không quen là may mắn cho Nhã. Ok. Tiếp tục câu chuyện tiếp theo. Ngày lễ, ngày kỷ niệm luôn có lý do để không gặp nhau. Đó là câu chuyện của cô gái nào? Luôn có lý do luôn. Luôn có lý do trong tất. Em. Chuyện tình duyên của em thật là suôn sẻ. Em cảm thấy em trắc trở trong tình yêu lắm ấy. Tức là lúc đầu khi mà mới quen thì các cái dịp quan trọng thì vẫn còn có tặng quà cho nhau. Em thì vẫn luôn luôn là thích làm tặng quà, chọn những cái gì đấy nó phù hợp với người đấy và bất ngờ hay là như nào đấy. Em thích tạo bất ngờ cho người khác lắm. Nhưng mà càng về sau thì em thấy mọi thứ nó bắt đầu, tức là người đấy hay nói trước với em kiểu rào trước là anh không cần gì đâu, em không cần phải mua cái gì cho anh cả. Nhưng mà thật ra là nói câu đấy như kiểu là anh vì anh chẳng cần gì cả cho nên là anh cũng không cần phải mua gì lại cho em ấy, như kiểu như vậy. Càng về sau thì cái mối quan hệ thì rõ ràng là nó cũng lâu năm, nhưng mà các cái dịp quan trọng như kiểu ngày kỷ niệm thì cũng thường là đôi khi là quên luôn. Thì mình quên một lần, hai lần mình bảo thôi chắc là do ngày kia, về sau quên nhiều quá rồi mình bắt đầu kiểu thôi quên thì thôi cho quên cô luôn cũng được, mình cũng quên khỏi luôn. nghĩ gì cho nên mệt đầu đúng không? Đúng rồi, nghĩ gì cho mệt đầu, nhưng mà khi có những cái dịp khác bắt đầu đến những cái ngày như kiểu là ngày sinh nhật thì chỉ chúc câu thôi, xong rồi thôi quà sinh nhật thì khi nào có thì mua. Vì cũng không biết là mình thích cái gì. Thì thật ra là em cũng thường hay kiểu giống mọi người là em sẽ rào trước những cái gì mà em thích mà đủ đúng với kinh tế của người đấy. Nhưng mà cũng kiểu cũng hứa xong năm sinh nhật năm nay trôi qua, sinh nhật năm sau cũng trôi qua. Hứa thật nhiều, thất hứa thì cũng thật nhiều. Trôi qua thế. Rồi đến khi mà đến cả cái ngày kỷ niệm là ngày kỷ niệm được mấy năm rồi đấy. Tức là đáng lẽ kỷ niệm càng nhiều năm thì mình cần phải ghi nhớ hơn. Tại vì là đã kết nối với nhau lâu như thế rồi. Đến ngày kỷ niệm tự nhiên dắt theo bạn nam, xong ngồi nhậu. Xong mình tức là dắt đến là mình đã cáu rồi, nhưng mà mình lịch sự. Tại vì khi mà nam giới với nhau thường là mình phải cho người ta cảm thấy là được tôn trọng mình, kiểu mình cũng rất là lịch sự, mình kiểu mà thật ra trong lòng đang nín nhịn. Tại vì là ngày kỷ niệm không đi với nhau, tự nhiên nó dắt bạn đi ngồi nhậu với nhau là sao? Xong cố nhịn đến hết buổi nhậu là hết buổi tối. Câu chuyện kết thúc có hậu á. Có ai có câu chuyện giống như Ly không? Đấy. Em á, Ly. Linh hả? Linh có câu chuyện. Rồi mời Phương Linh. Thì Đàm Phương Linh cũng gặp một cái trường hợp tương tự như là Liz.
mà là cái mối quan hệ đó thì không kéo dài được như Lít đâu. Tại vì em quen trong quá trình tìm hiểu thì nói chuyện rất là tình cảm các kiểu, xong rồi rất là thể hiện mình là người rất là đầy đủ trọn vẹn rồi đấy. Thực sự là cũng phải để ý vài ba lần. Được cái là quen ngay ngày nhằm những ngày lễ mà anh, ý là dính chùm với nhau luôn á, một đống ngày lễ dính chùm với nhau này. Như kiểu là bắt đầu quen là khoảng Noel là thấy lơ rồi, anh bận không gặp nhau được, chúc em Noel vui vẻ nha. Đó, qua tới là Tết dương lịch, xong Tết âm lịch luôn. Anh đi chơi với nhà rồi anh không có ở đây, rồi Tết vui vẻ các kiểu, không được lời chúc luôn. Em cũng nghĩ là Tết đúng không, mình mà có người yêu thì mình rất là thích được lì xì đầu năm để cho nó may mắn. Tết xong thường Tết là dính cái gì? Ngày Valentine, đêm mà 13 tháng 2 qua 14 tháng 2 thì là canh đúng 12 giờ xong rồi chúc. Xong rồi nói là mai thì anh có công việc rồi, bận không có gặp em được, hôm nào mình gặp nhau bù, đi chơi bù rồi anh tặng quà bù nhé. Rồi ok, anh bù. Anh bù luôn. Anh bù luôn. Dính gì bù. Xong tới 14 tháng 2 đó thì ảnh có một cái dịp đi chơi nước ngoài. Thật sự là cái này đã là hẹn trước với bạn bè đi chơi nước ngoài rồi, thì thử nói chuyện. Anh đi chơi về anh nhớ mua quà về cho em nha. Em thấy câu này chắc mọi người cũng thường hay nói với bạn bè là gì thôi. Đó hả, anh nói là thôi đâu có biết mua gì đâu, con gái biết thích gì. Thì em nói là ủa, anh chơi bạn bè xung quanh kìa cũng có con gái, cũng có những người rất là tâm lý, rồi hỏi để mọi người chia sẻ kinh nghiệm hay là tư vấn gì cho anh. Thôi lúc nào mình đi chơi cùng á thì lúc đó mua luôn, trực tiếp mua luôn, chọn luôn rồi cho nó tiện. Chứ giờ em nói anh cũng chả biết phải mua gì. Em tưởng là anh nói vậy, xong rồi vẫn sẽ hỏi han bạn bè, rồi về vẫn sẽ có quà cho em. Thật sự là con gái em thấy bạn thôi, mình cảm thấy là cái gì dễ mua nhất, nước hoa. Con trai hay con gái gì cũng vậy, bạn bè mình không biết mua cái gì thì mình thường sẽ nghĩ mua nước hoa về dù gì mọi người vẫn sẽ thích. Thì không biết là giá trị của nó bao nhiêu nhưng mà rất là tinh tế, rất là sang trọng rồi. Đó cũng là tấm lòng của mình có lựa cho bạn của mình. Về không có luôn, không có một cây kẹo luôn, không có một cái gì luôn, mà lại đi chơi là bình thường, không nói gì đến những cái đó hết. Mà em thật sự em rất là tế nhị những cái vấn đề như vậy. Em thấy là mình nói ra thì không biết là kỳ không, tại giống như là ép buộc người ta tặng quà cho mình vậy đó. Nhưng mà em còn là người trong quá trình mà quen ai không bao giờ đòi hỏi, không bao giờ đòi hỏi luôn. Bản thân mình cũng đã khá là tự lập, độc lập luôn rồi. Cái gì mình tự lo được cho mình là mình lo, và chưa bao giờ nhờ vả luôn. Thì em nghĩ là cái đó hơi ấy. Xong đến ngày 8 tháng 3 cũng vậy luôn, coi như là không có một món quà nào từ Noel luôn. Không gặp luôn anh không gặp luôn. Không gặp luôn. Hôm nay có việc rồi. Không em, trong quá trình tìm hiểu đó thôi, đúng không? Trong quá trình tìm hiểu mà nó do em thấy cái may mắn là do em quen vào ngay cái thời điểm mà là những ngày lễ xếp chùm dính nhau. Cho nên em được kiểm nghiệm một lần luôn. Qua một loạt dính nhau vậy đấy, thấy tự rút ra kinh nghiệm. Giống như Misoa có kể này, dù bạn đó có dẫn Misoa đi ăn, cái bữa đó trả rất là nhiều tiền, nhưng mà sự tặng quà em nghĩ là cả một nghệ thuật. Ăn rồi sẽ hết, nó không có động lại một cái kỷ niệm như khi mà mình nhìn vào đó. Cái này nè là ngày đấy, người yêu của mình có lòng lựa cho mình. Nó là một không phải là quá đắt tiền anh hiểu không? Nhưng mà cái đó nó cũng tùy vào cái suy nghĩ của mỗi người. Thực ra như cá nhân như anh nha, anh thích đi ăn hơn. Tại vì anh nghĩ là cái chuyện đi ăn anh thấy nó vui, nó thiết thực, mình còn nói chuyện với nhau. Quà thì vẫn sẽ tặng, nhưng mà nếu mà chọn lựa với hai cái thì anh vẫn thích đi ăn hơn. Thì như anh số lượng ăn nhiều hơn mà chọn cho quà. Nhưng mà cảm giác quà cho bạn gái mình sướng lắm hả? Sướng sao? Cảm thấy cái biểu hiện của bạn gái mình mừng vì cái món quà đó đã. Mấy người có cái trường hợp của Linh thì hơi kỳ thiệt. Quan trọng á, em không biết là cái bản chất người ta có tiết kiệm cây boy không, nhưng mà trong cái chuyện tình cảm, tình yêu á, chẳng qua họ không có đủ tinh tế, không đủ tình yêu, không có đủ yêu mình để mà họ cố gắng họ thay đổi bản thân họ thôi. Chứ đâu bắt buộc là phải mua cái gì đó nó quá mắc đâu, nhỏ nhỏ không được, lâu lâu tặng cái vui chơi. Đúng thiệt á, tại vì đây là câu chuyện của anh mà anh tặng món quà cực kỳ tiết kiệm, nhưng mà vợ anh nhớ tới vợ là đó là sinh nhật vợ anh. Sinh nhật vợ anh là lúc đó là anh đi diễn suốt, anh đi tỉnh đi diễn suốt, mà ngày hôm đó là ngày sinh nhật vợ, là lúc đó là anh đi diễn về rất là tối khuya,
Giờ không biết tặng quà gì bất ngờ đây giờ. Thì mới nghĩ ra là có thằng con trai lớn tên là Bánh Mì. Bắt đầu mới chạy lăn xăng mấy cái shop nhỏ nhỏ mua mấy cái bánh bông lan. Hồi đó mới ra bánh bông lan nhỏ vậy nè. Năm đó là bả 27 tuổi, mua 27 cái. Rồi xong thằng nhỏ thì tên Xá Xị, là mua 2 lon Xá Xị. Xong bắt đầu mua mấy cái pháo bông ché đó. Rồi về nhà, rồi bả cũng đang ngủ đâu biết gì đâu, với ghim mấy vô mấy bông lan nhỏ, xong đốt đèn lên, đốt nhá lên, hát chúc mừng sinh nhật. Sinh nhật gì ăn ngủ ngủ đi. Một năm sao có ngồi bật dậy, mở đèn lên ngồi bật dậy, rồi xong rồi cảm ơn anh thế này thế nọ, nhưng mà ngày mai vẫn phải mua quà nha anh. Dễ thương. Bữa nào phải mời chị Dạ vô đây nha. Không, nhưng mà dễ thương mà. Tại vì thật ra là Phương cũng có gặp một vài người như vậy. Chẳng hạn như hồi lúc mà đi học á, cái mối tình đầu tiên của Phương trong trường thì lúc đó nghèo lắm, đâu có tiền đâu. Nhiều khi đi diễn múa thêm này nọ thì một tháng cũng tầm khoảng 3-4 triệu, và đóng tiền học rồi được học bổng trường nữa. Thì bạn rất là tiết kiệm ở chỗ là thường đồ ăn nữa là Phương sẽ nấu mang đến trường, hai đứa cùng ăn để hai cảm ơn. Còn không á thì là ăn bánh mì. Nhưng mà chẳng hạn như muốn ăn phở là cuối tuần mới được ăn, là chủ nhật sẽ được ăn phở. Nhưng mà quà cáp thì cũng không có tặng thường xuyên, ngày lễ này nọ cũng không có đâu nha. Nhưng mỗi lần mà thấy một cái con gấu bông gì đó hay là gì, hồi đó bây giờ nhà Phương vẫn rất nhiều gấu bông, là đa số là fan tặng thế ít mà quà cũ của bạn thì nhiều, là cứ thấy là nhìn con này giống em, có dễ thương quá là mua tặng em kiểu như vậy á, mà mua sida nha. Mua sida rất là dễ thương. Tùy giai đoạn. Nên là Phương thấy là cái đó là sự tiết kiệm, và thậm chí là cái bánh á, bạn em đi tặng choco pie, tức là không có hết tiền mua bánh sinh nhật rồi, khui cái bịch choco pie cắm một cái đèn cay chính giữa. Không thì đúng rồi, em có bạn gái, em cũng thích có bạn gái kiểu như tiết kiệm tiền giùm em á, tại vì tính của em không tiết kiệm được á, nên là bạn gái em phải người biết giữ tiền á, thì lúc đó mới giữ được tiền nhiều. Thì đấy là em muốn nè, đưa tiền anh giữ cho. Em muốn có người biết giữ tiền. Tại nhà mà sau khi nghe chia sẻ hôm nay xong anh cứ đưa tiền để em giữ cho. Mà em có trả lại không là hên xui. Thế thì bây giờ chúng ta hãy cùng nhau thử tổng kết lại xem ngày hôm nay giữa ki bo và tiết kiệm trong tình yêu thì cái ranh giới nằm ở đâu? Đại diện phía nữ. Chị nghĩ rằng tình yêu nó là mang lại niềm vui cho nhau, nên là phải quan tâm cái người bạn của mình để biết là làm như thế nào thì người yêu của mình vui. Không chỉ nam mà cả nữ luôn. Thì khi mình biết mình làm điều đó cho người yêu mình vui thì tại sao mình không cố gắng mình làm một điều gì đó. Tất nhiên là vẫn trong khả năng của mình, và cho cái người bạn gái của mình thấy là đây là trong khả năng của anh và anh đã có cố gắng để làm em vui. Và người bạn gái cũng ngược lại là cũng phải hiểu cho cái người bạn của mình, bởi vì đôi khi á là họ có những cái khó khăn họ ngại chia sẻ với mình tại vì họ là đàn ông. Với phụ nữ rất đơn giản, tiền bạc nhiều lúc mình nói tháng này em ít xô, hay là tháng này em có cái này thích, mình dễ nói những cái điều đó lắm, nhưng với đàn ông thì họ không được như vậy. Nên nói chung là chỉ nghĩ là trong tình cảm phải có sự thông cảm và luôn muốn mang đến niềm vui cho đối phương, và từ đó nỗ lực và cân bằng. Ok, cảm ơn Quỳnh Chi. Rồi đi Mát. Thật sự đối với bạn gái em thì nếu mà bạn gái cần và em cảm thấy đó là cần nha, còn muốn thì cái đó là muốn, là mình phải phân chia tính lại, còn cái gì mà cần thì em phải hỗ trợ hết mình. Đó. Rồi anh Đạt, khách mời ngày hôm nay giữ lập trường là thương á là cho là tiết kiệm, còn hết thương là do là ki bo. Nhưng mà qua chuyện này á là những chàng trai xem đài nên để ý đi điểm yếu của phụ nữ, đó chính là thích tặng quà. Càng muốn yêu thương càng nhiều thì tặng quà càng nhiều, người phụ nữ sẽ càng yêu thương mình hơn. Cần sự bảo vệ nữa. Thật ra bên cạnh cái chuyện tặng quà thì Bảo nghĩ là cũng phải cần thêm cái sự chân thành, sự chăm sóc nữa. Cái chuyện có quà hay không nó không quan trọng bằng cái tấm lòng, nhưng mà nếu như có thì nó vẫn sẽ vui hơn. Thì nếu như thực sự chúng ta có một sự tinh tế nào đó, và nếu như trong điều kiện cho phép, thì chúng ta hãy cứ làm những gì mà mình có thể để đem lại cái niềm vui nhất cho người mình yêu. Vậy là được, đúng không ạ? Cứ sống hết mình, sống thoải mái để được yêu thương nhiều hơn các bạn nha. Một lần xin được cảm ơn anh Đạt rất nhiều. Và như thường lệ, luôn luôn chúc cho tất cả các khách mời sẽ có được hạnh phúc trong tình yêu của mình. Và quý vị khán giả cũng vậy ạ. Và quý vị khán giả thân mến, chúng ta hãy luôn luôn nhớ đón theo dõi chương trình Giải Mã Tình Yêu được phát sóng vào khung giờ quen thuộc là 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Quý vị và các bạn cũng có thể xem lại trong kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media và cổng thông tin Love TV. Chúc mọi người sẽ luôn luôn có được tình yêu đẹp và mãi mãi hạnh phúc nha. Xin chào và hẹn gặp lại.